mọc dồn đăng bì chủng ngư rồi liệu bỏ bọn sổ say bỏ sát đại chứng đại bẩn đá mọc bì ca tổ tù tiên cưỡng sổ vầng. Môn tí xâm rạp chí báo nâng xâm phục hông mây y tổ tù bì nực nâng bì cực chí báo chủng ngư tu tử bỏ đồn biên bọn thám xôm tùm nẹ tùm nôn tam rồi dạ lấy tù rù sạc xôn đọc bí bà mùi rồi đọc bàm bí mùi rồi sai xa bàm xôn chất xa bàm bấy bà mùi rồi mà phây bấy bây rồi mà phây bà mùi xôn sai xa bí bà mùi rồi xam xa mùi học xa bà mùi chất xa bàm bí. Các xếp cường sở vấn lực cầm rất đài kê xong kết khơi phía tràn lượng bò rõ đài miên ả dụ chạp bí sai xa bàm năm lăng tứ ở miền Pol Pot tràn từ lời sọc của phía riêng cai càng mũi chưa bị xét thua ở miền Pạnh Hà Pot Pot từ lời sọ sài khu cơ bá sọ sài đáy sọ sài chướng nâng sạch đống trên đầm rốt sẽ nhám miết đồ chìa phép chọc rồi sạch đống mà được co rồi mua cổ bự phép chọc sau nhảy riêng cai óc cầm lắng phép sức sọ bồn đáy chướng đồi sọ mỏi bía phép cái đáy cổ hai bạt đáy bạt chướng phép chọc thôi tùm hôm mà được phát sạch đống các phơ rô vinh để trái lời chồng người ní cứ trơi tại chuộc bị cua nâng bật xa chỉ mùi về trẻ bẩn đất ai kể tế thuộc cả vô một nghìa sổ sai bỏ sát nâng sạch đống đào mà xin vô sổ sai nâng sạch đống bỏ sân bà lúc lúc giấy miền phiệp sức sổ bồn đại chứng phiệp chọc sau này sạch đống xóm rù ruồn ảnh chớn mọc chuộc bị cua bật xa chỉ mùi cổng ca nghe chồng nín sát xa trá về trẻ bẩn đất ai kể tế bỏ sát xác đồng bây ca xâm rạch thua rục viên cháy nâng chuyên tờ rộ cạp chiếc bàn mối đồng miên bà sư tập hiệu khu bố tạm rồi dạ ca vọng bốc nghĩa xô xay bà sạp đại chương nâng sạch đống chung núi bà chạy cao vị xía y ân ẩm chí đai miên nâng môn tì bếp ca lò mệt. Nhiên khi nhóm anh xảy nát bì xa bò đồng miên Sweep News nâng Best TV. Môn tí xâm rạp chí báo nâng xâm phục hông mây y tổ tù bì nực nâng bì cực chí báo chùm ngư tu tử bò đồn biên bọn thám xôm tùm nẹ tùm nôn tam rồi dạ lấy tù rù sạc xôn đọc bí bà mùi rồi đọc bàm bí mùi rồi sai xa bàm xôn chất xa bàm bấy bà mùi rồi mà phây bấy bây rồi mà phây bà mùi xôn sai xa bí bà mùi rồi xam xa mùi học xa bà mùi chất xa bàm bí.